Xin chào các bạn, chào mừng quý cô bác anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Hono 999. Hôm nay là ngày 16 tháng 8 năm 2021. Hiện tại là bây giờ tầm khoảng 7 giờ sáng thì em mời các anh chị cùng em đi một vòng xem đường phố Sài Gòn hôm nay như thế nào, cũng như là tình hình dịch Covid ở thành phố Hồ Chí Minh nhé. Hiện tại là hồi nãy mình đi qua chỗ cái cầu vượt, đó là cây cầu Phú Mỹ thuộc quận 7 thành phố Hồ Chí Minh. Và em đang đi đây là trên đường Huỳnh Tấn Phát, đi hướng từ quận 7 đi về quận 4. Ở phía xa xa trước mặt các anh chị là cái tòa tháp Lăng Mách 81 các anh chị. Và bên trái là cái trường trung học cơ sở Huỳnh Tấn Phát. Bây giờ người ta cũng tận dụng các trường học để làm cái điểm tiêm vaccine Covid-19 cho người dân. Thì thành phố hôm nay cũng đang đẩy mạnh tốc độ tiêm vaccine Covid cho người dân nhằm tạo miễn dịch cộng đồng cho toàn dân ở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7, sáng ngày 16 tháng 8 năm 2021. Thì thành phố vẫn đang tiếp tục thực hiện chỉ thị giãn cách 16 thêm 30 ngày cho đến ngày 15 tháng 9. Thì tình hình đường xá cũng khá là vắng vẻ, nhưng mà người dân thì theo như chỉ thị 16 thì người dân cũng đi lại còn khá là nhiều đường đó các anh chị. Những người có nhu cầu thật sự, những người đi làm, những cái mặt hàng thiết yếu thì được phép di chuyển ở ngoài đường. Đường Huỳnh Tấn Phát, một con đường nối từ quận 4 và từ khu công nghiệp Tân Thuận của quận 4 rồi qua quận 7 đi dọc xuống tới khu Nhà Bè. Và phía bên phải của mình là khu chế xuất Tân Thuận nè các anh chị. Khu chế xuất Tân Thuận của quận 7. Và đây là giao lộ với đại lộ Nguyễn Nhân Linh. Đi thẳng thì mình sẽ về quận 4. Còn quẹo trái thì sẽ đi ra đại lộ Nguyễn Nhân Linh, đi về quốc lộ 1A. Ở đây đi ra quốc lộ 1A theo trục đường Nguyễn Nhân Linh thì tầm khoảng 15 km sẽ tới quốc lộ 1A. Còn quẹo phải thì mình sẽ đi vào khu chế xuất Tân Thuận. Hôm nay thì buổi sáng trời cũng còn khá là mát mẻ, trời thì cũng có nhiều mây nhưng trời khá là mát, nên rất là thích hợp để cho mình đi dạo buổi sáng, xem bà con tình hình bà con mình đi làm như thế nào vào những cái ngày giãn cách. Và đường xá thì vắng vẻ, chạy xe rất là thoải mái và ít đỡ bị ô nhiễm bởi khói bụi xe đó các anh chị. Nên thành phố lúc này thì nhìn chung thì môi trường cũng khá là tốt. Giờ mình sẽ quẹo trái đi vào đại lộ Nguyễn Nhân Linh, đi một đoạn đại lộ Nguyễn Nhân Linh cho các anh chị xem. Thì cái đoạn này người ta cũng đang mở rộng, giải tỏa mặt bằng để mở rộng cái đại lộ Nguyễn Nhân Linh, tránh ùn tắc kẹt xe ở đoạn này, đang nâng cấp và mở rộng. Thì đến đây em cũng xin chia sẻ đến quý cô bác anh chị về tình hình dịch Covid-19 ở Việt Nam cũng như là ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Thì tính từ 18 giờ ngày 14 tháng 8 đến 18 giờ 30 ngày 15 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 9.580 ca nhiễm mới. Trong đó có 6 ca nhập cảnh và 9.574 ca ghi nhận trong nước. Tại thành phố Hồ Chí Minh là 4.516 ca, Bình Dương là 2.358, Đồng Nai 546, Long An 514 và rất là nhiều tỉnh ở khu vực phía Nam cũng như là miền Trung và miền Bắc. Trong đó thì có 2.470 ca nhiễm trong cộng đồng.
Và trong ngày 15 tháng 8 thì có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi là 102.504 ca. Đó là tình hình dịch Covid của ngày 15 tháng 8 năm 2021. Và dọc theo cái đại lộ Nguyễn Văn Linh này thì người ta giải phóng mặt bằng rất là nhiều để mở rộng cái đại lộ cho nó thành thêm 2 làn xe nữa. Và bởi vì cái đoạn đường này thì lượng xe container cũng như là xe trọng tải lớn chạy rất là nhiều các anh chị. Kết nối với cầu Phú Mỹ thì cầu Phú Mỹ thì được kết nối giữa từ quận 7 sang quận 2 qua khu vực cảng Cát Lái, nên là lượng phương tiện xe container cũng như là xe trọng tải lớn từ cảng Cát Lái quận 2 đi qua cầu Phú Mỹ, đi qua đại lộ Nguyễn Văn Linh để về các tỉnh miền Tây đồng bằng sông Cửu Long, nên cái trục đường này xe trọng tải lớn chạy khá là nhiều. Và đây là em đang quẹo vô đường Nguyễn Thị Thập quận 7. Và Nguyễn Thị Thập thì sẽ chạy về khu dân cư Him Lam, là một trong những cái dân cư khá là phát triển và rất là gọi là giàu có trên địa bàn quận 7 hiện nay. Và em sẽ chia sẻ thêm cho các anh chị được biết là Ủy ban nhân dân thành phố cho phép thêm các nhóm đối tượng hoạt động trong 30 ngày giãn cách sắp tới. Các nhóm đối tượng gồm cơ sở sản xuất thực phẩm, các tổ chức hành nghề công chứng, các công ty cung cấp dịch vụ bảo vệ, bảo trì, sửa chữa, ứng cứu hệ thống hạ tầng trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà, chung cư, bảo hiểm. Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh cho phép phòng bán vé máy bay, phòng khám tư nhân được hoạt động. Nhóm đối tượng được lưu thông để vận chuyển hàng hóa thiết yếu gồm đội ngũ người giao hàng, shipper có quản lý ứng dụng công nghệ được lưu thông, vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận huyện, thành phố Thủ Đức và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch, giao nhận thanh toán không tiếp xúc, và đặc biệt điểm nhận diện người đi giao nhận hàng hóa của các cơ sở chế biến thực phẩm, cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm. Đó là những cái ngành hàng được phép di chuyển thành phố trong vòng 30 ngày giãn cách sắp tới. Và đây là mình tiếp tục đi trên đường Nguyễn Thị Thập nha các anh chị. Quận 7 thì những con đường ở quận 7 thì khá là dài, như đường Huỳnh Tấn Phát, đường Nguyễn Thị Thập đều nối từ quận 4 đi qua đến huyện Nhà Bè, nên những trục đường chính của quận 7 thường thì khá là dài. Và các anh chị thấy thì nhà cửa ở đây đều phải đóng cửa hết và không được phép kinh doanh mua bán. Thì trong 30 ngày tới thì thành phố sẽ cho một số mặt hàng, một số dịch vụ được phép hoạt động trong 30 ngày. Đó cũng là những cái tín hiệu vui cho những cái mặt hàng, những ngành nghề kinh doanh được phép hoạt động trong 30 ngày tới. Bởi vì thành phố cũng đã giãn cách xã hội hơn 60 ngày rồi, và rất là nhiều mặt hàng kinh doanh phải đóng cửa hơn 60 ngày, nên là cũng gặp rất là khó khăn về kinh tế cũng như là công việc sản xuất kinh doanh. Thì bây giờ cũng cho phép được hoạt động lại một số ngành nghề, cũng là một điều đáng mừng. Và đây là trục đường Lê Văn Lương và Lê Văn Lương Nguyễn Thị Thập. Phía trước mặt các anh chị là những cái tòa nhà chung cư rất là cao, rất là đẹp, khu vực Him Lam và Him Lam quận 7. Anh chị thấy những cái tòa nhà chung cư cao chót vót rất là đẹp và sang trọng. Đây là những tòa chung cư cao cấp đó anh chị. Phía bên phải mình là trung tâm thương mại Lotte, Lotte quận 7.
Bây giờ em sẽ quẹo phải vào đường Nguyễn Hữu Thọ. Nguyễn Hữu Thọ, anh chị thấy một dọc chung cư khá là đẹp không? Quy mô rất là hoành tráng, không thua gì ở nước ngoài đâu. Khu quận 7 bây giờ rất là phát triển, rất là một quận năng động của thành phố và phát triển bậc nhất của thành phố hiện nay. Tập trung nhiều tòa nhà cao và nhiều chung cư đẳng cấp 5 sao mọc lên trên quận 7 khá là nhiều. Và trên địa bàn quận 7 thì cũng có rất là nhiều người nước ngoài sinh sống, và đặc biệt là người Hàn Quốc các anh chị. Người Hàn Quốc qua định cư, học tập, làm việc ở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì thường chọn quận 7 làm nơi an cư rất là đông. Hơn 2 vạn người Hàn Quốc đang sinh sống, học tập và làm việc trên địa bàn của quận 7. Chính vì vậy mà có thể gọi quận 7 là nơi một cái giống như là một cái Seoul thu nhỏ vậy đó. Bây giờ em sẽ quẹo vào khu dân cư Him Lam cho các anh chị xem mức độ phát triển cũng như là một cái khu dân cư mới hình thành sau này thôi, nên khá là đẹp và rất là hiện đại. Trong đây có rất là nhiều tòa nhà cao tầng cũng như là những căn biệt thự rất là đẹp các anh chị. Thì hy vọng là sẽ kéo dài giãn cách thêm 30 ngày nữa thì thành phố đủ thời gian, đủ nguồn lực để tiêm vaccine cho người dân, toàn dân thành phố. Đến ngày 15 tháng 9 thì sẽ mở cửa hoạt động lại tất cả các ngành nghề, cũng như là chuẩn bị năm học mới cho các em học sinh, sinh viên. Bởi vì thường là tháng 9 là vào ngày 5 tháng 9 là ngày khai giảng toàn quốc từ hồi xưa đến giờ rồi anh chị. Nhưng mà năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 thì sẽ có nhiều cái thay đổi cho cái việc học của năm nay. Nhưng mà hy vọng thì đến ngày 5 tháng 9 thì thành phố cũng sẽ là khai giảng lại cho các em học sinh. Mùa tụ trường mới bắt đầu rồi. Khu này các anh chị thấy nhiều tòa nhà, nhiều căn biệt thự khá là đẹp. Giá nhà ở đây thì rất là mắc nha các anh chị. Khu trung tâm quận 7 bây giờ nhà đất rất là cao. Những tòa biệt thự khá là đẹp trên cái con khu dân cư Him Lam này. Ở đây em sẽ quẹo phải và lên cầu Him Lam. Cái cầu Him Lam này cũng mới mở rộng và nâng cấp gần đây thôi, để kết nối giữa cái khu dân cư Him Lam của quận 7 với khu Trung Sơn của huyện Bình Chánh nha các anh chị. Cầu kết nối giữa quận 7 và Bình Chánh, từ khu dân cư Him Lam cho đến khu dân cư của Trung Sơn, Bình Chánh. Qua tới bờ bên đây là tới khu Trung Sơn của Bình Chánh rồi. Phía trước mặt các anh chị là vòng xoay Trung Sơn. Một trong những cái địa điểm ăn chơi, ăn uống về đêm khá là nổi tiếng của khu Trung Sơn. Ở đây có rất là nhiều quán ăn ngon các anh chị. Quán lẩu dê, ăn uống về đêm, các món BBQ rồi rất là nhiều. Nếu như không có dịch thì khu này ban đêm khá là vui. Đây là em quẹo qua đường Dương Bá Trạc, và đây là cầu Kênh Sáng. Cầu Kênh Sáng thì bắc qua rạch Ông Lớn, kết nối giữa quận 8 và huyện Bình Chánh. Qua tới bên đây là đường Dương Bá Trạc của quận 8 rồi. Phía trước mặt anh chị cũng có một cái trạm kiểm soát của quận 8 để kiểm soát của người dân Bình Chánh đi vào nội ô của quận 8.
Thực sự thì bây giờ giữa các quận với nhau có những cái chốt kiểm soát rất là nhiều anh chị, chốt kiểm soát liên quận á. Người ta hạn chế cho người dân ở khu quận này đi qua quận kia nhằm mà tránh tình trạng lây lan dịch bệnh, nên người ta lập những cái chốt như vậy để hạn chế người dân di chuyển giữa các quận với nhau. Mình nên đi vòng vòng trong địa bàn quận của mình thôi để tránh tình trạng lây dịch bệnh cho nhau. Và đây là đường số 9 sẽ băng qua bên đường Âu Dương Lân của quận 8. Thì hôm nay em cũng nhân tiện có việc đi ra ngoài đường thì chia sẻ hình ảnh của đường phố Sài Gòn cũng như là quận 7 và quận 8 cho các anh chị xem tình hình người dân trong cái chỉ thị 16 của thành phố như thế nào, và cũng như là tình hình dịch Covid-19 ở Sài Gòn hiện nay. Thì em cũng xin dừng đoạn clip ở đây. Hẹn gặp lại quý cô bác anh chị ở những video tiếp theo nhé. Em xin chào và hẹn gặp lại ạ.